Nếu có một nơi được gọi là thủ phủ lừa đảo của Đông Nam Á thì đương nhiên rồi, đó chính là Campuchia, đặc biệt là thành phố Sihanoukville và những vùng biên của Campuchia. Sau năm 2018, khi Trung Quốc cấm đánh bạc trực tuyến, hàng ngàn doanh nghiệp đen đã chạy sang Campuchia. Phía bắc Campuchia, qua Lào là Myanmar, nơi tình hình không kém phần phức tạp. Và nhìn trên bản đồ bạn sẽ thấy rằng biên giới Thái Lan, Myanmar dài dằng dặc qua những con sông. Bên này là Thái Lan, bên kia là Myanmar. Và đặc biệt ở Myanmar đó là một vùng đất có tên là Myawaddy. Chính ở Myawaddy, giữa núi rừng hiểm trở mọc lên những khu phức hợp khổng lồ. Nổi tiếng nhất là KK Park. Từ trên cao, nó nhìn giống một khu đô thị kiểu Mỹ, có biệt thự, bãi cỏ, nhà hàng, có cả ngân hàng, thậm chí là cả bệnh viện. Nhưng bên trong là hàng nghìn người bị nhốt và những nhân viên lừa đảo bất đắc dĩ. Tin mới nhất, cơn bão đã đến. Sau hàng loạt phóng sự của các tờ báo phương Tây và của cả châu Á nữa như là The Guardian, Yonhap và The Nation, cùng với loạt điều tra của tổ chức FBI và nước Anh, các ông trùm đã không thể trốn mãi. Bọn chúng đã tháo chạy. Tháng 10 năm 2025, Mỹ và Anh đã đồng loạt tung lệnh trừng phạt nhắm vào những ông lớn của Campuchia trong ngành lừa đảo, đặc biệt là Trần Trí, ông chủ của Prince Group, người bị cáo buộc rửa hàng tỷ đô la Mỹ qua Bitcoin. Các tài sản bị đóng băng, sòng bạc bị kiểm tra, hàng trăm nghi phạm bị bắt. Chính quyền Campuchia lúc này không thể im lặng được nữa vì sức ép quốc tế là quá lớn. Còn ở Myanmar, quân đội bắt đầu nã pháo vào KK Park và những khu lừa đảo khác. Một phần vì muốn lấy lại quyền kiểm soát, một phần vì bị Trung Quốc thúc ép. Cánh lừa đảo đã khiến cho tình hình ở biên giới với Trung Quốc rất phức tạp. Hàng nghìn kẻ lừa đảo cũng như một số người ở trong đó đã bỏ chạy. Có kẻ bơi qua sông bằng thùng xốp để sang Thái Lan. Cảnh tượng hỗn loạn đến mức đường biên giới này tắc nghẽn và cảnh sát Thái Lan phải bố trí xuồng cứu hộ để mà vớt bớt người. Từ trên không, drone ghi lại cảnh khu KK Park, khu lừa đảo cháy, trống rỗng, cổng gãy, chỉ còn lại tường bê tông và dãy phòng bị bỏ hoang. Một đế chế lừa đảo online trị giá hàng tỷ đô đã sụp đổ trong vài tuần, hay ít nhất là đã bị rạn vỡ trong vài tuần. Tội phạm mạng khác với tội phạm thông thường ở chỗ, nó không cần lãnh thổ cố định, chỉ cần có internet, điện, nước và bảo kê là có thể vận hành ở bất kỳ đâu. Khi Campuchia và Myanmar không còn an toàn, những băng nhóm này bắt đầu tản ra như ong vỡ tổ. Chúng đã chạy như thế nào? Và chúng sẽ chạy đi đâu? Một số đã chạy sang biên giới Thái Lan, số khác chui vào Lào, thậm chí có nhóm nhỏ rẽ sang Philippines, nơi từng là ổ lừa đảo quốc tế cách đây hơn 10 năm. Bây giờ, hãy cùng soi vào một vài khu vực mà bọn lừa đảo đang lẩn trốn và sẽ tiếp tục hoạt động. Tại Thái Lan, khu vực được chọn nhiều nhất là tỉnh Tak, Mae Sot và Chiang Rai vì giáp Myanmar, có nhiều đường sông và dễ bắt sóng từ bên kia biên giới. Bên ngoài thì chúng sẽ thuê nhà, mở công ty công nghệ hoặc những sòng bạc mini. Bên trong chính là những trung tâm lừa đảo vài chục người, máy tính nối mạng 247, giả danh ngân hàng, cảnh sát, công ty đầu tư, thậm chí là những người yêu ảo để mà moi tiền, có khi moi từ chính túi của chúng ta. Và không chỉ có Thái Lan đâu, ít ai để ý. Lào, quốc gia nằm kẹp giữa Thái Lan, Campuchia, Trung Quốc và Việt Nam, đang dần trở thành một điểm trung chuyển mới. Lý do thì cũng đơn giản thôi, biên giới của Lào quá dài và rừng núi thì rậm rạp, chính phủ thì thiếu nhân lực kiểm soát. Một số trung tâm dịch vụ khách hàng đã bắt đầu mọc lên ở Lào, được quảng cáo là đầu tư công nghệ. Nhưng thực tế, đây là các điểm trung gian, chuyển tiền, nhận dữ liệu, cung cấp SIM và thiết bị cho các băng nhóm ở Thái Lan và Myanmar. Phần về Lào mình sẽ làm chi tiết ở một câu chuyện sau. Nếu mà mở bản đồ ra thì ngay kể cả khi bọn lừa đảo từ Campuchia chuyển sang Lào hay là Thái Lan, chúng cũng không gặp quá nhiều khó khăn. Bởi vì bạn sẽ thấy từ Sihanoukville của Campuchia chạy sang Lào rồi sang Thái Lan, đâu đó chỉ khoảng 400 cây. Một chuyến xe tải qua hai biên giới là tới. Đó chính là tuyến đường ngầm mà các tổ chức tội phạm dùng để chuyển trụ sở. Và chúng cũng có thể chuyển trở lại nơi cũ, đó là Philippines. Bởi vì trước khi Campuchia nổi lên, Philippines mới là ông vua lừa đảo ở Đông Nam Á với những kẻ xấu. Từ quãng những năm 2000 đến quãng năm 2016, hàng trăm trung tâm tổng đài giả mạo đã mọc lên ở Manila, ở Cebu và chúng đã từng lừa hàng triệu đô la Mỹ, thậm chí là hàng tỷ đô la Mỹ của những người phương Tây, chủ yếu là người Mỹ, người Canada và người Anh. Rồi là vụ lừa đảo tại Bangladesh năm 2016, nơi hacker đánh cắp 81 triệu đô la Mỹ qua ngân hàng Philippines, là một trong những vụ rửa tiền kinh điển nhất trên thế giới. Giờ đây, sau khi Campuchia bị truy quét, một số tổ chức đang quay trở lại Philippines, dựng lên những trung tâm để mà gọi điện thoại trá hình, những trung tâm chúng ta tạm hiểu là chăm sóc khách hàng, nhắm vào người nước ngoài và cả công dân châu Á.
Một điểm đến nữa ít người ngờ tới đó là Sri Lanka. Sri Lanka là một quốc gia như thế nào? Họ đã chịu khủng hoảng kinh tế cách đây khoảng 3 năm và đang bị lợi dụng vì chính quyền yếu và dễ mua chuộc. Những tổ chức châu Á thuê đất ở Colombo dùng danh nghĩa là các công ty IT, các công ty khởi nghiệp, các công ty blockchain, thực ra là để vận hành các hình thức lừa đảo khác nhau. Còn ở châu Phi, như đã đề cập trong một video khác, Nigeria chính là tổ tiên của lừa đảo hiện đại. Từ những năm 1990, nước này đã nổi tiếng với kiểu thư điện tử từ Nigeria, giả danh hoàng tử, công chúa, giả danh những vị tướng, những vị quan chức xin giúp chuyển tiền đổi lấy hoa hồng. Giờ đây, những chuyên gia lừa đảo Nigeria đang hợp tác ngược lại với các băng nhóm ở châu Á. Người châu Phi sẽ tạo danh tính, người Trung Quốc và Thái Lan cung cấp kỹ thuật, người Philippines vận hành, người Việt biết đâu lại phụ trách nhân sự. Đó là một chuỗi tội phạm toàn cầu, không còn ranh giới quốc gia nữa. Vậy thì sau khi mà bọn lừa đảo tháo chạy khỏi Campuchia và Myanmar, liệu Campuchia và Myanmar có thoát khỏi cái bóng đen này hay không? Trong ngắn hạn, Campuchia buộc phải làm sạch hình ảnh. Sau vụ trần trí và sức ép của Mỹ cũng như là Anh, chính quyền Phnom Penh đang tăng cường truy quét, siết cấp visa, thậm chí phối hợp với Trung Quốc giải cứu hàng ngàn lao động. Một phần vì lo ngại bị trừng phạt, một phần vì ngại bị lực lượng đặc nhiệm tài chính toàn cầu liệt vào danh sách đen. Khi đó thì đầu tư nước ngoài sẽ rút sạch, bởi vì không ai muốn đầu tư vào một chỗ có bọn lừa đảo cả. Không ai biết dòng tiền của mình sẽ đi về đâu. Nhưng đó là ngắn hạn, còn dài hạn thì cũng khó nói. Một trung tâm lừa đảo trung bình có thể kiếm về hàng trăm nghìn đô la Mỹ mỗi tháng, trong khi hối lộ quan chức chỉ tốn có vài ngàn đô. Khi đồng tiền lớn đến mức đó thì nguy cơ tái sinh là có thật, nhất ở những vùng xa xôi như là Poi-Pet, Ba Vẹt hay là Cốc Công, nơi biên giới rối rắm, chính quyền yếu và lợi nhuận quá béo bở. Bọn lừa đảo vẫn đang chờ cơ hội để quay trở lại. Myanmar thì phức tạp hơn nhiều. Chiến sự giữa quân đội và lực lượng dân quân khiến nhiều vùng bị vô chủ. Trong vùng Tam Giác Vàng, giáp ranh Thái Lan, Lào và Myanmar, có những nhóm vũ trang địa phương kiểm soát cả thành phố. Chính họ là những người bảo kê cho bọn lừa đảo, đổi lấy tiền, đổi lấy vũ khí. Vì thế, dù quân đội tấn công vài nơi thì chỉ cần vài tháng sau, lừa đảo lại mọc lên, bởi ở chỗ đó vẫn có những người cần tiền, những người sẵn sàng nhận tiền để bảo kê cho bọn lừa đảo. Tại sao bọn lừa đảo chuyển đi nhiều nơi nhưng hầu như cũng chỉ thích chuyển lại khu vực Đông Nam Á? Bởi vì nhìn vào bản đồ toàn khu vực Đông Nam Á, bạn sẽ thấy một điều thú vị nhưng cũng đáng sợ không kém phần, bởi vì nơi này đang thu hút bọn lừa đảo. Đông Nam Á có địa hình cực kỳ thuận lợi cho tội phạm mạng và buôn người. Phía Bắc giáp Trung Quốc, dân số khổng lồ, dễ tuyển người và từ lâu cũng nổi tiếng với nạn buôn người. Phía Tây là vùng rừng núi Myanmar, Lào, Tam Giác Vàng, rất khó kiểm soát và có nhiều nhóm dân quân. Ở đây thì chính phủ không thể nắm được hết tình hình. Phía Nam là biển với hàng ngàn đảo nhỏ dễ trốn như ở Campuchia và Philippines. Mạng lưới Internet thì phủ khắp, nhưng biên giới quốc gia thì lại lỏng lẻo. Một người chỉ cần băng qua con sông là đổi lãnh thổ, nhưng vẫn dùng được SIM điện thoại của lãnh thổ bên kia. Đó là lý do tại sao các băng nhóm lừa đảo chọn nơi này thay vì châu Âu, vì chỗ này vừa rẻ, vừa dễ, lại vừa ít rủi ro. Và cần phải khẳng định rằng, sau khi bị truy quét, các tổ chức lừa đảo online này chắc chắn là không biến mất. Chúng sẽ không hoàn lương. Chúng chỉ nhỏ lại và tỏa ra nhiều nước khác nhau, giống như virus tách ra thành nhiều biến thể mới. Từ những đế chế hàng ngàn người như là KK Park, chúng sẽ chuyển sang những mô hình nhỏ hơn, một vài chục người, phân tán ở khắp nơi. Biết đâu đó là Bangkok, Vientiane, Cebu, Colombo, Lagos. Mỗi nhóm sẽ dùng VPN, dùng các ứng dụng và dùng tiền ảo để hoạt động mà không để lại dấu vết. Thậm chí giờ đây, chúng còn dùng AI, dùng deepfake để giả giọng người thân, rồi là giả những người có tiền, chatbot thì tán tỉnh tự động, khiến người bị hại gần như không phân biệt được đâu là thật, đâu là giả. Một ngành công nghiệp tội lỗi đã đạt đến trình độ 4.0, thậm chí là chúng còn đi trước cả chúng ta. Cái đau nhất là người Đông Nam Á, trong đó có người Việt Nam, vừa là nạn nhân, vừa là công cụ. Một thanh niên Việt Nam có thể bị dụ sang Campuchia làm IT lương cao rồi bị ép lừa người khác. Một cô gái ở Thái, ở Lào sẽ làm chăm sóc khách hàng, cuối cùng bị giam, bị đánh, bị biến thành mồi câu cho bọn lừa đảo. Tất cả đều là nạn nhân, vừa bị lừa tiền lại vừa bị lừa mạng sống. Hiện nay vẫn còn khoảng hàng trăm nghìn người bị giam dọc biên giới Myanmar, Thái Lan và Lào. Một con số khổng lồ cho thấy đế chế lừa đảo này vẫn đang sống khỏe. Vậy là trong những năm qua, thế giới nói chung và Đông Nam Á nói riêng đã chứng kiến một cảnh tượng kỳ lạ. Địa ngục thì biết chạy từ nước này sang nước kia. Khi Campuchia bị siết, chúng chạy sang Myanmar. Khi Myanmar nổ súng, chúng tràn sang Thái Lan và Lào. Khi Thái Lan kiểm soát, chúng lại vòng xuống Philippines, Sri Lanka rồi vươn sang tận châu Phi. Và đó là sự thật cay đắng.
Khi vẫn còn những người tin vào tình yêu ảo, tin vào đầu tư lãi rất đơn giản mà lãi rất cao hay việc nhẹ lương cao ở nước ngoài, thì chừng đó các đế chế lừa đảo vẫn còn đất sống dù phải chạy đến đâu đi nữa. Campuchia và Myanmar có thể thôi nhé, sẽ không còn là thủ phạm lừa đảo online như trước, nhưng bản đồ tội phạm thì lại mở rộng khắp châu Á, từ biên giới Thái Lan, rừng núi Lào đến đảo Cebu rồi cả châu Phi xa xôi. Những đế chế ấy chỉ đang thay da đổi thịt, chờ ngày trở lại. Và nếu chúng ta không tỉnh táo, rất có thể địa ngục lừa đảo ấy sẽ mọc lên ngay bên kia biên giới, chỉ cách Việt Nam một cây cầu mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.